Chào cô bác anh chị em và các bạn. Nếu có dịp về Bình Dương, cô bác anh chị em và các bạn mình ghé quán cháo cá ngã tư Gò Đậu hay là sân banh Gò Đậu để thưởng thức món cháo cá thơm lừng luôn. Cháo cá ở đây đặc biệt là có chén tương. Và nếu như mình không có về được Việt Nam thì hôm nay Bình Khuyên sẽ chia sẻ cách nấu cháo cá. Nấu làm sao cho cháo thơm ngon nè và cá không bị tanh. Và cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu cháo cá với Bình Khuyên nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu. Hôm nay Bình Khuyên đi chợ mua được con cá tươi nè. Con cá này nó có tên là Dorado. Nó tươi xanh luôn. Cái vảy nó còn nhìn thấy xanh bóng lên luôn đó. Không biết con cá này ở Việt Nam người ta gọi là cái gì. Và cái món này thì mình sẽ nấu với lại cá lóc hoặc là cá chép, cá rô phi cũng được nữa. Nếu ai biết con cá này tên gì, ghi bình luận cho Bình Khuyên biết bên dưới nha. Bình Khuyên cảm ơn thiệt nhiều luôn. Và nấm rơm mình không có, thành thử mình nấu với lại nấm mỡ nhỏ cho nó giòn. Để làm cho ngọt nước thì mình sẽ nấu với lại 500g xương heo hoặc là sườn cũng được luôn. Mình có tỏi, hành tím, hành tây, củ gừng, chanh ớt để chút xíu mình ăn kèm. Rồi có đậu phộng để chút mình làm đậu phộng rang vàng giả dập. Rồi có tương. Cái chút nữa mình khuyên chia sẻ cách làm tương ăn kèm luôn. Rồi gạo với nếp để nấu cháo nè. Mỡ hành thì cần có hành lá. Rau thì là rau đắng. Nhưng mà ở đây thì không có mua được rau đắng. Thành thử ra mình sẽ ăn với giá và bắp cải. Ở đây mình có thêm đó là ngò rí, rau răm. Gia vị thì thông thường như là đường, muối, tiêu, bột ngọt, nước mắm. Và nguyên liệu thành phần cụ thể Bình Khuyên sẽ để bên đây. Anh chị em và các bạn nhìn qua để thấy nha. Xương heo hoặc là sườn đều được. Mình sẽ lấy nước nóng từ vòi, sau đó rửa qua 2-3 lần cho sạch. Nếu có xương cá hoặc là đầu cá mình nấu cũng thơm ngon thêm. Sau đó mình chế ngập nước, rồi cho vào đây 1 muỗng canh muối. Mình cho chanh, cũng 1 muỗng canh luôn. Sau đó ngâm ở đây trong vòng khoảng 3 phút. Rồi mình rửa 2-3 lần nước cho sạch. Cuốn hành tây, anh chị em và các bạn chẻ đôi ra. Sau đó mình đi nướng trong nồi chiên không dầu 200 độ C, tức là 392 độ F trong vòng 10 phút. Sau khi rửa sạch để ráo, mình sẽ ướp 1 muỗng cà phê đường hay là 1 teaspoon đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, tiêu. Rồi mình trộn lên và ướp cái xương này một chút xíu để cho thấm gia vị trong vòng khoảng 10 phút. Trong lúc đó mình đi làm cá. Sau khi mình rửa sạch rồi, lúc này mình mới lấy chanh sát lên trên da cá nè, để cho nó ra cái nhớt á và không có tanh. Lúc nãy mình đã rửa muối cũng như là mình cạo sạch vảy. Trong ruột anh chị em và các bạn cũng nhớ cạo cho sạch cái máu đỏ nha, không thôi nó cũng bị tanh đó. Rồi sau đó mình sẽ rửa lại 1-2 lần nữa cho thiệt là sạch luôn. Cá sau khi để ráo anh chị em và các bạn sẽ cắt từng khúc tùy theo mình thích nha. Mình chia làm 4 khúc. Sau đó mình ướp cá. Một muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng cà phê muối. Mình trộn lại. Cắt lát ra rồi bằm nhuyễn. Cái này chút xíu nữa mình phi nè. Còn lại cái này mình sẽ cắt nhỏ ra rồi sau đó mình bằm. Gừng mình lấy khoảng 2 lát, sau đó làm nhuyễn ra. Còn cái này thì mình cắt sợi để chút nữa mình ăn với cháo nè. Nếu anh chị em và các bạn không ăn được sợi thì mình sẽ bằm nhỏ. Còn cái này thì để mình nấu cái nước ngọt
Tỏi anh chị em và các bạn cũng bằm nhuyễn ra luôn. Ớt mình cắt chung ở đây. Và bằm chút nữa mình ăn với cháo, làm nước mắm. Trước tiên mình cho 1 muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng canh hành tím với gừng. Mình phi lên cho thơm. Không cần nâu, chỉ thơm là được. Sau đó mình cho thịt vô, gừng. Sau đó mình cho nước nóng, 3,5 lít nước, 20g đường phèn. Nếu không có đường phèn thì mình cho 20g đường cát, 1 muỗng canh muối 20g. Hành tây đã nướng mình cũng cho vô luôn. Sau đó mình vớt bọt, cho sạch. Mình đậy nắp lại và để lửa nhỏ, hầm cho xương ra ngọt nước. Cho hơi nhiều dầu vô chảo để mình làm hành tỏi phi. Trước tiên mình cho hành. Hành nó lâu chín hơn tỏi, thành thử anh chị em và các bạn phi trước hành. Khi nhìn thấy hành nổi lên, mình sẽ cho tất cả cái tỏi. Khi nhìn thấy tỏi hành hơi nâu vàng như vậy rồi, mình cho qua rây để lấy cái sắc hành riêng và dầu riêng. Mình để đây chút xíu nó giòn và vàng thêm. Tiếp theo mình khuyên chia sẻ cách làm tương. Cái này chỉ có Bình Dương mới có thôi nè. Mình có ở đây là 1/3 chén tương hột, khoảng 140g. Nếu có cối xay thì anh chị em và các bạn xay, còn không có thì mình sẽ bằm, mình xay cho nhanh. Cái tương hột này hôm trước mình khuyên có chia sẻ một cái video rồi đó anh chị em và các bạn coi lại cách làm tương hột. Mình xay với 2/3 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê hành tỏi vừa phi xong, xay nhuyễn luôn. Mình cho cái dầu hành phi tỏi phi lúc nãy đó, 2 muỗng canh, 20ml, một chút xíu gừng. Mình phi lên cho thơm. Sau đó cái gừng mình thấy nâu lên rồi, hạ lửa xuống hoặc là tắt đi, mình cho tương vô. Cái tương này nếu mình đi mua thì nó có cái vị mặn hơn là ở nhà mình làm đó. Anh chị em và các bạn sẽ giảm cái gia vị lại. Sau đó mình cho 100ml nước vô trong cối, rồi tráng, đổ hết vô luôn. Sau đó mình nấu từ từ cho đến khi mình thấy cạn vừa ý như mình muốn. Cho ớt và thấy sệt sệt như vậy là được rồi. Chút xíu nữa nó đặc lại đó. Anh chị em và các bạn cho ra chén. Mình có cái nước tương. Mình làm nhiều để dành trong tủ đá, khi nào cần ăn là lấy ra liền luôn. Nắm nhỏ để nguyên, còn nắm lớn thì mình cắt làm đôi hoặc là làm tư. Tiếp theo mình khử mùi tanh cá và làm cho cá thơm, thấm gia vị. Dầu ăn lúc nãy, cho gừng. Sau đó mình sẽ chiên sơ cá cho nó se cái mặt lại thôi. Không cần chiên vàng, chỉ cần chiên sơ cho nó săn lại là được. Rồi sau đó mình vớt ra, cho qua cái nồi bên đây. Mình luộc cá để cho nó chín, giúp cá không tanh và nó không có bị nát nữa. Lúc này mình sẽ nấu mở nắp và cũng để lửa nhỏ trong vòng 12 phút.
Tiếp theo mình sẽ cho cái này vô dầu chiên. Anh chị em và các bạn chiên để cho cái này nó săn lại đó, và để lửa lớn để cho nấm không có bị ra nước. Cho vô đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1/2 muỗng cà phê đường, rồi mình đảo qua. Chỉ cần khoảng 2 phút là đủ rồi. Để nấu cháo ngon mình lấy 2/3 chén gạo là 200g, và nếp mình bù vô sao cho đủ khoảng 1 chén như vậy nè, là 250g. Vo sạch đổ qua rây cho ráo nước, sau đó mình rang gạo. Bước này giúp cho cái nồi cháo nó không có bị lềnh. Thật ra ở nhà mình là con nít nó vẫn thích ăn cái cháo lềnh hơn là cái cháo rang, nhưng mà mình phải rang. Và nêm vào đây luôn, 1/2 muỗng cà phê bột nêm, 1/6 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng cà phê đường. Chị em và các bạn nhìn thấy nó như vậy là được rồi nè. Mình vừa rang khoảng 2 phút. Hành lá mình sẽ cắt nhỏ để chút xíu nữa nêm cháo. Rồi một mớ mình sẽ chẻ ra cái đầu trắng, còn một mớ thì mình cắt ra để chút nữa mình làm mỡ hành cho lên trên cá. Và đậu phộng rang vàng giả dập anh chị em và các bạn cũng rang bằng nồi chiên không dầu, 150g, 180 độ C 5 phút. Và cũng tùy theo công suất nồi nữa, ví dụ cái nồi của mình là 2100W đó. Cắt thêm ngò với rau răm. Mình cho cái dầu hành tỏi vừa phi xong, khoảng 2 muỗng canh để phi thơm lên. Mình cho một nửa chút nữa mình trần hay là trần trong cái nồi cháo. Rồi mình đảo nhanh qua. Sau đó cho miếng hành, tắt lửa luôn. Mình có mỡ hành. Sau khi mình luộc được 10 phút, cá chín và nó nổi lên như vậy. Mình muốn chín kỹ thì luộc lâu hơn, tối đa là 12 phút, bởi vì nếu mình luộc lâu quá cá sẽ bị nát. Rồi cho lên cá. Sau đó mình vớt hết hành, gừng trước khi mình cho gạo vô nấu. Gạo nhớ đừng có rang lâu quá là nó cứng, là nó sẽ không có dền cháo. Do đó mình thích dền thì mình rang nhanh. Rồi đậy nắp lại nấu ở đây. Đậu phộng mình sẽ chia làm 2 phần. Một phần thì thiệt là nhuyễn luôn để mình cho lên cá, còn một phần thì mình giã dập để chút mình ăn với cháo. Khi mình cắn cái hột đậu phộng nó giòn giòn nó sẽ ngon hơn. Bắp cải mình sẽ bào cho thiệt là mỏng luôn, rồi sau đó rửa sạch. Sau khi mình nấu 30 phút, cháo lúc này nó cũng nở búp ra như vậy rồi. Muốn cho cháo nở nhiều hơn thì mình sẽ nấu lâu hơn. Mình sẽ châm thêm vô đây 300ml nước lạnh nữa để cho cháo dền. Bởi vì ở nhà con mình nó thích ăn cháo dền, còn chị em nào không thích cháo dền thì mình sẽ châm nước sôi để bù lại cái lượng nãy giờ nó hao hụt đi đó. Lúc này mình cũng cho nấm vô luôn. Và sau khi nấu thêm 5 phút nữa, mình thấy cháo đặc vừa ý mình luôn rồi. Bây giờ sẽ nêm và tắt bếp. Cho vào đây 1/4 hay là một chút xíu bột ngọt. Chỉ như vậy là đủ. Cho hết đầu hành trắng và tắt bếp. Nồi cháo nóng hổi của mình. Nước mắm mình chỉ cho chanh vô thôi. Lựa cái nước mắm ngon và chua chua mặn mặn. Anh chị em và các bạn nếm lại tùy khẩu vị gia đình nha. Tương hơi sệt sệt như vậy nè. Ở tiệm cháo cá, khi mình đến kêu một tô cháo cá là người ta sẽ cho mình bưng cái nước mắm với lại cái chén tương này đi trước đó, ra bàn ngồi chờ.
Chắc chắn là ai đi xa cũng vẫn còn nhớ những tô cháo nóng hổi với nấm rơm. Nếu thích ăn giá thì sẽ cho giá trước, cũng như là bắp cải. Và sau đó sẽ cho cháo thật nóng vô. Món cháo cá Bình Dương đặc biệt ở cái tương và cháo nở búp. Bên trên sẽ có nhiều hành lá cắt nhuyễn, hành cọng phi, vài sợi gừng, hành tỏi phi. Khi ăn thì dọn ra bàn và nếu mình thích cho đậu phộng thì sẽ cho lên sau. Có tiêu cay. Và như vậy là mình đã vừa nấu xong một nồi cháo cá thơm lừng luôn. Cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình mình nấu ngon, ăn ngon. Và nhớ cho mình Quyên biết cảm nghĩ của mình món cháo cá này nha. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Và khi ăn thì sẽ lấy một miếng cá, thịt cá mềm, không bị nát. Sau đó chấm vô tương, hoặc là cho tương lên, cũng có thể. Lấy một miếng nước mắm mặn, sau đó thì chấm với cá. Ngon quá chừng.